các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái cánh hoa cúc như thế này rất là dễ thương này các bạn. Các bạn có thể là trang trí nón hoặc là trang trí túi, có thể là làm cành hoa cúc cũng đẹp, hoặc là các bạn có thể là móc một cái đoạn dây len á, rồi các bạn sẽ móc hai cái hoa để mà chúng ta cột cái màng lại, các bạn cũng rất là dễ thương, rất là xinh xắn luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa cúc này nha, rất là đơn giản và mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết cụ thể. Mình tin rằng là một người mới bắt đầu biết móc cũng sẽ móc được cái bông hoa này ha, rất là dễ luôn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới để video mình có cái lượt tương tác nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Đối với mẫu hoa cúc này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Các bạn có thể là móc một sợi cũng được để cho ra cái sản phẩm mà nhỏ hơn, hoặc là móc cái len Micotông giống mình nè, cái cỡ len là khoảng 2mm đó các bạn, thì nó sẽ cho ra cái size là 10cm như ha. Cái đường kính của nó từ đây qua đây là 10cm. Thì các bạn nếu mà muốn nhỏ hơn thì sử dụng kim móc nhỏ hơn, cũng như là cái sợi len nó nhỏ hơn ha. Và về màu sắc thì cũng tương tự, các bạn có thể là phối màu tự do, phối hai màu, cái phần cánh hoa với phần nhụy hoa là cái màu khác nhau để cho nó có thêm cái điểm nhấn á. Và cái kim móc mình sử dụng cho cái loại len Micotông của 125g với cái size là 10cm này á, thì mình sẽ sử dụng kim 2.5mm nha. Các bạn chuẩn bị cho mình thêm một ít gòn hoặc là một ít len thừa để chúng ta nhồi vô cái phần nhân này để cho nó u lên cho nó đẹp nha các bạn. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình kép cắt len cũng như là kim khâu len nha. Ở đây là mình đã phối màu xanh với màu vàng, rồi màu hồng kem với màu vàng. Còn cái này á là mình làm cái cánh màu trắng nè, và cái nhụy nó phần màu vàng ha. Ở cái phần màu vàng này là mình móc màu số 5 ha các bạn. Màu trắng thì mình chọn màu trắng tinh. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy len và kim móc ra để chúng ta cùng móc nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn nha các bạn. Chúng ta sẽ đưa kim móc qua cái vòng tròn này, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, đưa kim vào vòng tròn này. Các bạn sẽ móc 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó khít lại, rồi chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Lên hàng móc thứ hai với một mũi móc xích, các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn. Chân móc thứ hai 2 mũi móc đơn. Chân móc thứ ba tương tự. Làm lần lượt hết 6 chân móc ha các bạn, mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Bây giờ chúng ta đã có được 12 chân móc. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Bây giờ ở đây chúng ta sẽ làm 12 cánh ha các bạn, tương ứng với là 12 chân móc này thì các bạn sẽ móc lên cho mình 12 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Rồi bây giờ chúng ta cùng đếm nha. 1 nè, 2 3 4. Các bạn quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc thứ tư, các bạn móc một mũi móc kép, làm thêm 3 mũi móc kép nữa cho 3 chân móc tiếp theo nha các bạn. Chân móc tiếp theo một kép nữa, chân móc kế tiếp một kép, chân móc kế bên một kép. Như vậy là chúng ta có 4 mũi móc kép ở đây. Kết thúc 4 mũi móc kép, các bạn sẽ móc cho mình hai chân móc kế bên sẽ là 2 mũi nửa kép. Mũi nửa kép đầu tiên, mũi nửa kép thứ hai. Hai chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai. Còn một cái chân móc cuối cùng này, các bạn sẽ móc vào đây một mũi trượt. Sau đó các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên để gây nên cái cánh hoa tiếp theo. Tiếp tục móc lên 12 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
chúng ta lại làm y hệt như cái cánh đầu tiên, lại đếm 1 2 3 4, đâm kim vào chân móc thứ tư, các bạn móc một mũi móc kép, chân móc kế bên một mũi móc kép, chân móc bên cạnh một mũi móc kép, rồi chân móc kế tiếp này một mũi móc kép. Như vậy là chúng ta đã có được 4 mũi móc kép. Các bạn lại móc 2 mũi nửa kép ở hai chân móc kế bên, 1 2, hai chân móc tiếp theo mỗi chân một đơn, chân móc cuối cùng một trượt, trượt mũi vào cái chân móc kế tiếp này để móc lên cái cánh tiếp theo. Rồi các bạn lại lên 12 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 và làm 4 mũi móc kép, 2 mũi nửa kép, 2 mũi móc đơn, một mũi trượt, rồi tiếp tục trượt mũi vào cái chân móc bên cạnh này để gây nên cái cánh thứ tư và làm lần lượt hết 12 chân móc luôn nha các bạn. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc tới cuối cái chân móc thứ 12 luôn ha. Mình đã móc tới cái cánh hoa cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào ở cái chân móc mũi dời này ha. Đây, cái chân móc mũi dời này nè, các bạn sẽ trượt mũi. Rồi bây giờ là nó uốn cong như thế này nè các bạn. Bây giờ mình sẽ làm thêm một bước nữa, mình sẽ viền toàn bộ cái cánh hoa này bằng những cái mũi dời thì nó sẽ bằng phẳng như thế này, rất là xinh xắn luôn. Rồi bây giờ từ ở cái điểm này các bạn cứ xoay qua như thế này cho mình ha, xoay qua như thế này. Các bạn đâm kim vào cái cánh đầu tiên, cái chân móc của cái cánh đầu tiên á nè, chân móc đầu tiên này các bạn móc cho mình một mũi dời, 1 ha, chân móc kế tiếp 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi bây giờ các bạn để nè, ba cái chân móc xích mà lúc đầu mình chừa ra đó, mình đâm kim vô cái chân móc thứ tư để mình móc mũi móc kép đó, thì 3 cái mũi móc xích này nè các bạn sẽ làm 3 mũi dời cho mình ha. Này 9 rồi đó. Đây các bạn đâm kim nửa cái nhánh ở phía bên ngoài á, các bạn đếm đây là 10, nửa nhánh bên ngoài nữa nè, 11, nửa nhánh bên ngoài, 12. Rồi bây giờ tới cái chân móc đầu tiên rồi nè các bạn. Đây, nguyên cả chân móc ha. Các bạn sẽ móc vào đây một mũi dời, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mũi cuối cùng 21 đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc này nè, cái chân móc ở phía này luôn ha, ở cái cánh thứ hai á, đây cái chân móc này các bạn sẽ trượt mũi vô đây, rồi chúng ta lại xoay ngang và chúng ta lại móc 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Tiếp tục các bạn lại trượt mũi vô cái chân móc của cái cánh tiếp theo nè,
Rồi các bạn lại xoay qua và các bạn làm tương tự như thế cho mình đến cái cánh thứ 12 luôn ha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã viền những cái mũi dời tới cái cánh cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc của cái cánh kế bên này nè. Đó, thực hiện một mũi dời ha. Rồi các bạn bỏ nó xuống phía dưới này, móc lên một mũi xích, cắt ra một cái đoạn len dài cho mình ha, để mà chúng ta khâu cái phần nhụy vào trong. Rồi một lát nữa các bạn giấu cái cọng này nè vào trong mũi móc cho mình, rồi cắt bỏ đi cái phần thừa nha. Rồi như vậy là chúng ta đã thực hiện được cái phần cánh rồi nè các bạn. Đó, một lát nữa khi mà làm cái phần nhụy á, cái chúng ta sẽ canh chỉnh nó lại ha. Đó nó rất là xinh xắn luôn đúng không các bạn. Rồi bây giờ các bạn lấy cái len màu vàng ra nha. Cái phần nhụy á, các bạn sẽ móc giống như hai cái hàng đầu tiên của cái phần màu trắng ha. Các bạn sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi xích, đâm kim vào cái vòng tròn này, móc 6 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6. Rồi các bạn kéo lên. Rồi chúng ta trượt mũi luôn ha. Móc hàng thứ hai, mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Chân đầu nè 2 đơn, chân tiếp theo 2 đơn. Rồi các bạn móc đến cuối hàng, mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, móc lên hàng móc thứ ba với một mũi móc xích. Chân đầu tiên 1 đơn, chân thứ hai 1 đơn, và làm lần lượt mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này để kết thúc hàng. Kéo ra một cái đoạn len cho mình, rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi các bạn kéo cho nó khít lại, lấy cái kim khâu len, chúng ta sẽ xỏ cái len này qua, rồi đâm kim vào cái chân móc đó. Các bạn sẽ giấu cái cọng len này nè vô phía bên trong nha. Rồi chúng ta cứ dồn cái cọng này vô trong chính giữa luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ốm nó vào nè. Các bạn kéo cái này cho nó khít lại đi. Rồi chúng ta sẽ ốm vào chính giữa nó nha. Đó, các bạn thấy là đẹp rồi ha. Rồi các bạn sẽ xỏ cái cọng màu trắng này nè vô trong cái kim khâu len. Rồi chúng ta sẽ đưa kim khâu len lên phía trên. Các bạn đâm kim vô nửa cái nhánh của cái chân móc màu vàng á. Đó. Rồi các bạn đâm kim qua bên nửa cái chân móc của cái nhánh màu vàng ở cái chân tiếp theo, rồi các bạn đưa xuống phía dưới luôn. Tiếp tục các bạn đưa lên phía trên. Đây, kiếm cái nửa chân móc á các bạn. Rồi các bạn đâm kim qua nửa chân móc ở cái chân móc kế tiếp luôn nè. Các bạn đưa xuống phía dưới. Đó, mình làm như vậy vòng vòng hết trơn những cái chân móc này luôn ha. Đưa qua đây, rồi tới cái gần cuối á các bạn, thì chúng ta sẽ chừa gan lỗ, cái chúng ta sẽ lấy cái bông gòn á, cái chúng ta sẽ nhét vô nha. Nè, các bạn làm thêm vài chân móc nữa đi. Đó các bạn. Nè, còn lỗ to chúng ta làm thêm cái nữa ha. Rồi chúng ta hả nhồi cái phần len
Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhồi cái phần len này vô phía bên trong, nhồi cái bông gòn chứ. Rồi cho nó chặt chặt xíu ha. Xong rồi còn mấy cái còn lại đó, cái mình làm cho hết luôn. Mình đâm kim lộn á các bạn. Cái mình đâm kim lại. Rồi bây giờ tới cái điểm này rồi nè, đó nó cũng sẽ chặt rồi nè các bạn. Sau đó là các bạn kiểm tra lại coi, nếu mà có cái chỗ nào mà mình chưa có chặt á, thì chúng ta sẽ di chuyển cái kim này nè tới cái chỗ đó, rồi cái chúng ta sẽ ấy ha. Còn nếu mà chúng ta thấy nó ổn rồi á thì các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này vào trong cái mũi móc đi, rồi chúng ta sẽ cắt luôn. Tùy theo mà các bạn trang trí vô nón thì các bạn kết vô nón luôn ha. Còn nếu mà kết hoặc là dán cũng được. Còn nếu các bạn làm cái dạng mà buộc cái màng lại các bạn, thì các bạn sẽ làm 2 cái cọng dây móc xích. Sau đó là các bạn sẽ nối hai cái đầu dây á vô 2 bông, cái đầu bên đây thì cái bông này, cái đầu bên kia thì bông kia. Sau đó là chúng ta sẽ cột cái màng cửa các bạn cho nó đẹp ha. Các bạn có thể là trang trí cái này kia, hoặc là treo trang trí lên túi xách cũng đẹp nữa các bạn. Nói chung là ứng dụng được nhiều. Hoặc là các bạn có thể là luồn cái cây để mà chúng ta làm cái cây hoa cũng được nữa. Ôi quá trời xinh xắn luôn nè các bạn, đều ha. Rồi cái phần nhụy này nè, các bạn sẽ dẹp nó ra như thế này đó, để mà cho nó đều hơn ha. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái mẫu hoa cúc này rồi ha. Nếu mà các bạn yêu thích cái mẫu hoa cúc này, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu bông cúc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.